Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của mình. Ở bài hôm trước, mình đã hướng dẫn các bạn lập trình gia công khoan lỗ. Thì ở bài hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn lập trình gia công taro 4 lỗ M10 bước Ren 1.0. Mình sẽ lấy cái sản phẩm ở bài hôm trước để làm chương trình taro cho các bạn. Thì để gia công taro, bước đầu tiên mình sẽ phải xác định được cái tốc độ quay của trục chính S và cái bước tiến giao F của taro M10 1.0 là bao nhiêu. Thì đây là cái công thức để tính cái độ chạy giao F. Thì F sẽ bằng S nhân cho P. Trong đó F là cái bước tiến giao, S là số vòng quay trục chính, P là bước Ren. Thì ở đây M là 10 thì F sẽ bằng S nhân cho bước Ren là 1. Thì S ở đây mình sẽ tự cho nha các bạn. Thường thì là 200, 300, nhưng mà mình sẽ chọn 200. Thì thế vào công thức thì F sẽ bằng 200 luôn nha các bạn. Như vậy mình đã xác định được cái tốc độ quay của trục chính là 200, cái bước tiến giao là 200 luôn. Thì quay trở lại bên này thì mình sẽ taro 4 cái lỗ màu đỏ này M10 1.0. Thì bây giờ mình sẽ tạo cái dụng cụ cắt là taro M10 1.0. Thì ở đây mình sẽ làm sẵn rồi các bạn. Thì ok thôi. Bước tiếp theo là mình sẽ chọn cái mặt phẳng an toàn cho nó, để 50. Thì có hai cách để xác định taro M10 Ren 1.0 sẽ chọn cái mũi khoan là bao nhiêu. Thì cách thứ nhất, mình có thể tra bảng cái taro bao nhiêu thì tương ứng với mũi khoan bao nhiêu. Thì cái bảng này các bạn tìm ở trên mạng sẽ có. Còn cách thứ hai, cái cách mà mình hay dùng thì taro M10 Ren 1.0 mình sẽ lấy 10 trừ đi 1 là cái bước Ren đó các bạn, thì sẽ bằng 9. Mình sẽ chọn cái mũi khoan phi 9. Giờ thì mình sẽ vào lập trình nha các bạn. Đầu tiên các bạn chọn cái điểm mà mình cần taro. Ok, các bạn cũng vào drill đây các bạn. Thứ hai là mình chọn mũi taro M10 1.0. Cái thứ ba là mình sẽ taro. Thì các bạn ở đây thì các bạn nhớ chọn tapping cho mình nha các bạn. Tapping là taro đấy. Cái chiều sâu taro mình để 28. Cái dưới này mình cũng để 50. Ở dưới này mình để 1 nữa các bạn. Sang bên này, lúc nãy mình đã xác định được cái trục vòng quay trục chính là 200, bước tiến F là 200. Bây giờ mình thế vào đây thôi để các bạn chạy. Thì giờ mình sẽ post chương trình ra cho các bạn coi. Thì khi post chương trình ra thì nó sẽ là G84. Thì để kiểm tra cái đường giao chạy thì các bạn nhấn chuột phải vào đây, chọn Navigator, rồi các bạn chạy thử. Rồi thì mình cũng xin được nói thêm những cái bài chia sẻ của mình ở trên kênh là những kinh nghiệm lập trình trong những năm qua đi làm của mình. Mình biết cái gì thì mình sẽ chia sẻ lại cho các bạn cái đó. Còn các bạn có những cái vướng mắc gì thì hãy viết bình luận xuống dưới. Cái gì mình biết mình sẽ trả lời cho các bạn. Cái bài chia sẻ của mình hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Các bạn thấy bài chia sẻ của mình hữu ích thì hãy cho mình xin một lượt like, một lượt đăng ký kênh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.